All of my friends say, girl, you better take care, cause that man is trouble, you best beware. And though deep down I know I might be headed for teardrops, now that you got me started, I just can't no. Xin chào, video ngày hôm nay sẽ là story time. Nếu như mà các bạn có follow mình trên Instagram thì chắc hẳn cũng đã biết là cách đây không lâu thì mình có cơ hội đi tiêm vaccine Covid-19 mũi 1. Mặc dù không phải là đối tượng ưu tiên hay là gì hết. Và mình biết là tính thời điểm hiện tại vẫn còn rất là nhiều người chưa có cơ hội tiếp cận với vaccine vì nhiều lý do khác nhau. Và trong video này thì mình sẽ chia sẻ qua về cái trải nghiệm đi tiêm cũng như là những cái phản ứng phụ mà mình đã gặp phải trong cái quá trình đi tiêm về. Hy vọng là qua video này sẽ giúp cho những ai chưa đi tiêm hoặc là chuẩn bị đi tiêm có thể biết qua về cái quy trình tiêm chủng như thế nào và có thể chuẩn bị những cái gì trước. Và đây là nhật ký đi tiêm vaccine của mình. Bước đầu thì mình đã đăng ký tiêm chủng trên app sổ sức khỏe điện tử của Bộ Y tế. Ngoài ra thì mọi người cũng có thể đăng ký qua website tiêm chủng covid19.gov.vn. Sau khi đăng ký thông tin xong thì chỉ ít hôm sau thôi thì mình đã nhận được thông báo đi tiêm trên điện thoại rồi. Có phần hơi bất ngờ bởi vì mình không thuộc đối tượng ưu tiên hay là gì hết. Chắc là do tùy vào cái đợt hay là tùy lô vaccine về thôi. Sau khi nhận được lịch mời đi tiêm thì mình cũng có lên mạng search xem về cái quy trình tiêm chủng nó như thế nào và một vài cái phản ứng phụ mình có thể gặp phải sau khi tiêm để mà có chuẩn bị trước. Thông thường thì sẽ có một số phản ứng phụ như là sốt hay là mệt một tí nhưng mà thường sẽ không kéo dài lâu đâu. Sau khi đọc xong thì mình có ra hiệu thuốc gần nhà để mà mua một số loại thuốc cơ bản như là thuốc hạ sốt, Orezon để bù đắp nước và nhiệt kế để mà kiểm tra nhiệt độ trong trường hợp sốt cao. Sáng ngày hôm sau thì mình bắt đầu đi đến điểm tiêm chủng. Trước khi đi thì nên ăn trước cái gì đó để có thể trạng ổn định. Đặc biệt là nhớ mang theo chứng minh nhân dân hoặc là căn cước công dân và thông báo lịch mời xác nhận đi tiêm vaccine nhé. Khi đến đây thì có khá là nhiều cán bộ và tình nguyện viên hướng dẫn xếp hàng và đo thân nhiệt và sau đó nhận tờ khai y tế. Tiếp tục xếp hàng và đi vào phòng tiếp theo với nhóm khoảng 10 người để nghe hướng dẫn về những cái mục nào cần điền trên tờ khai và cái mục nào không cần điền. Mình thấy thì mọi người nên mang theo bút cá nhân để mà hạn chế việc tiếp xúc dùng chung với những người khác và cũng như là tránh việc chờ đợi lâu. Tiếp theo là đến phòng đo và kiểm tra huyết áp. Đo xong thì di chuyển sang phòng khám sàng lọc để hỏi qua về có bị dị ứng cái gì hay là không. Đồng thời thì cũng sẽ phổ biến qua về một số thông tin về cái loại vaccine được tiêm ngày hôm nay và một số cái phản ứng có thể gặp phải sau khi tiêm và một số loại thuốc có thể dùng trong trường hợp bị sốt hoặc là gặp những cái phản ứng khác. Cá nhân mình thấy thì ở cái bước khám sàng lọc này cũng khá là qua loa, thì cũng dễ hiểu thôi, làm sao mà có đủ thời gian để mà khám chi tiết hết từng người được. Mặc dù trước giờ mình không gặp dị ứng với thứ gì nhưng mà cũng không dám chắc được là cơ thể nó sẽ phản ứng ra sao khi mà tiêm cái gì đó vào người. Nên là những bạn nào cảm thấy dễ bị dị ứng hay là không dám chắc về cái tình trạng dị ứng của bản thân thì nên đi tiêm vaccine ở bệnh viện hoặc là đi khám về dị ứng trước khi tiêm cho an toàn nhé. Sau cùng đó là bắt đầu vào tiêm vaccine. Lúc này thì nhân viên y tế sẽ nói qua về cái loại vaccine được tiêm ngày hôm nay là gì, về thể tích cũng như là về hạn sử dụng, rồi mới bắt đầu tiến hành tiêm. Sau khi tiêm xong thì sẽ di chuyển đến phòng tiếp theo và scan cái mã QR để mà điền một số thông tin, sau đó ngồi đợi 30 phút xem là cơ thể có bị sốc phản vệ hay không, hay là gặp bất cứ những cái vấn đề gì bất thường hay không để mà có biện pháp kịp thời. Lúc này thì những cán bộ y tế sẽ đồng thời dặn dò lại tiếp những cái biểu hiện có thể gặp sau khi tiêm cho mọi người cùng nắm rõ lại một lần nữa, như là đau ở chỗ tiêm, sốt, mệt mỏi, đau đầu, đau cơ, đau khớp và một số lưu ý để tự bảo vệ sức khỏe khi về nhà. Sau 30 phút ngồi đợi thì sẽ được gọi tên lên và ký tên và nhận được tờ giấy xác nhận tiêm chủng và cho về. Tối hôm đó sau khi đi tiêm về thì mình không gặp bất cứ cái vấn đề gì bất thường, sức khỏe vẫn bình thường và cứ nghĩ chắc là không sao và mọi thứ kết thúc ở đây. Nhưng mà đến tận sáng ngày hôm sau thì mọi thứ mới thực sự bắt đầu. Mọi người bắt đầu nóng, sốt, đau đầu và tê đầu lưỡi và phải có hơi đau một tí ở cơ và khớp. Mình có dùng nhiệt kế để đo kiểm tra thì thấy là sốt 39 độ. Lúc này thì việc có ít nhất một người thân ở bên cạnh để chăm sóc thì rất là cần thiết. Sau khi ăn uống xong thì mình ngủ một giấc đến tận chiều tối luôn. Cả ngày hôm đó thì mình uống tổng cộng là 3 viên Efrangan để mà hạ sốt, mỗi viên cách nhau khoảng 4 đến 6 tiếng. Sau khi uống xong thì mình thấy người kiểu đỡ hẳn và khỏe hơn rất là nhiều. Đến tối ngày hôm đó thì mình đã có thể bắt đầu làm việc trên máy tính bình thường và không còn gặp những cái triệu chứng như là đau đầu, mệt mỏi như là buổi sáng. Thế mình đã tìm hiểu qua thì sẽ tùy vào cái cơ địa của mỗi người mà sẽ có những cái phản ứng phụ lâu hoặc là nhanh khỏi, hoặc là thậm chí không gặp bất kỳ những vấn đề gì đáng kể. Nhưng mà để an toàn nhất thì sau khi đi tiêm về thì bạn nên có một người thân ở bên cạnh để mà theo dõi những cái triệu chứng hoặc là chăm sóc bạn khi mà những lúc ốm mệt. Nếu như mà bạn đang ở một mình thì hãy nhớ cập nhật tình hình thường xuyên với người thân hoặc là bạn thân. Và thế là đã hoàn thành xong mũi vaccine đầu tiên. Thật sự là đến thời điểm hiện tại thì mình cũng khá là ngạc nhiên bởi vì đã có cơ hội tiếp cận với vaccine sớm đến như vậy. Mới vài ngày trước thôi thì mình còn thắc mắc là không biết bao giờ thì mới tới được mình để mà tiêm. Thì chỉ vài ngày hôm sau thôi thì mình đã có thể tiếp cận được rồi.
Giờ gần đây thông qua những cái diễn đàn hay là mạng xã hội thì mình cũng thấy có nhiều người vẫn còn e ngại về cái việc lựa chọn vaccine để mà tiêm. Đây có lẽ là tâm lý lo lắng chung và cũng dễ hiểu thôi. Nhưng mà theo mình thấy thì đúng như lời Thủ tướng Phạm Minh Chính nói, vaccine tốt nhất là vaccine được tiêm sớm nhất. Dù cho các loại vaccine có chênh lệch với nhau về số phần trăm hiệu quả bao nhiêu đi chăng nữa thì vẫn luôn tốt hơn nhiều so với không có phần trăm bảo vệ nào, đúng không? Nhất là trong cái thời điểm dịch đang ở mức căng thẳng nhất từ đầu dịch đến bây giờ và vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại. Nhân đây thì mình xin gửi lời cảm ơn đến đội ngũ y tế, đội ngũ chống dịch và những bạn tình nguyện viên đã tạo điều kiện cho mình và mọi người có cơ hội tiếp cận với vaccine sớm và có được cảm giác an tâm khi mà tiêm. Vậy thôi, mong là các bạn cũng đừng chần chừ đăng ký đi tiêm và cũng như là giữ gìn sức khỏe trong những cái ngày này, nghiêm túc tuân thủ những cái quy định để mà chung tay đẩy lùi đại dịch. Stay home and stay safe. Còn bây giờ thì bye bye.